Nhiều nam nghệ sĩ đã theo đuổi Triệu Lệ Dĩnh, trong đó Lâm Canh Tân theo đuổi cô suốt 7 năm. Tại sao Triệu Lệ Dĩnh lại không muốn kết hôn với anh ta? Triệu Lệ Dĩnh hiện đang sở hữu nhiều bộ phim truyền hình đình đám và đã giành được rất nhiều giải thưởng nữ diễn viên xuất sắc nhất. Từ một nữ diễn viên trẻ với khuôn mặt tròn trịa, cô ấy đã nỗ lực vươn lên vị trí hiện tại. Liệu có bao nhiêu nữ diễn viên trong ngành giải trí có thể sánh được với cô ấy? Cách tiếp cận này không phải là may mắn, đó là kết quả của quá trình cải tiến và nâng cấp liên tục. Không, phải nói rằng cô ấy liên tục chỉnh sửa mã nguồn của mình. Mỗi dự án giống như một lần cài đặt lại hệ thống, xóa bộ nhớ đệm cũ và cài đặt trình điều khiển mới. Có người nói cô ấy phát điên vì diễn xuất, nhưng không hề có sự điên rồ nào cả. Cô ấy chỉ đang thấu hiểu sâu sắc một nhân vật rồi chuyển sang nhân vật khác. Cô gái mặt tròn ngày nào, giờ đôi mắt cô ấy tràn đầy cảm xúc. Sự nghiệp của Triệu Lệ Dĩnh luôn thăng tiến đều đặn, từ Hành trình của Hoa đến Câu chuyện Minh Lan, rồi đến Gió thổi giữa mùa hè, mỗi bước đi đều được tính toán hoàn hảo, nhưng khi nói đến chuyện tình cảm hay đúng hơn là lĩnh vực tình cảm, cô ấy lại không có được kịch bản tương tự. Mọi người ca ngợi cô ấy là một người phụ nữ thành đạt trong sự nghiệp, điều đó không thể phủ nhận. Thỉnh thoảng, khi tình cờ đọc được tin cũ về vụ ly hôn của cô ấy vào đêm khuya, tôi vẫn cảm thấy bất ngờ. Cuộc hôn nhân đó bắt đầu đột ngột và kết thúc còn đột ngột hơn. Hai người họ thực sự yêu nhau, nhưng kết cục là họ đường ai nấy đi, giống như một bộ phim với phần mở đầu gây sốc, phần giữa nhạt nhẽo và kết thúc vội vã. Giờ đây cô ấy độc thân, nhưng sống một cuộc sống thoải mái, đóng phim, nuôi dạy con cái và theo đuổi sự nghiệp. Cô ấy không hề bỏ bê bất cứ điều gì. Đôi khi nhắc đến con mình trong các cuộc phỏng vấn, ánh mắt cô ấy dịu lại. Chỉ là đôi khi xem những cái kết hạnh phúc mà cô ấy thể hiện trên màn ảnh, tôi tự hỏi liệu bản thân cô ấy có khao khát một câu chuyện tình yêu như vậy không? Không, suy đoán như vậy là không cần thiết. Nhịp sống của mỗi người đều khác nhau, miễn là cô ấy hạnh phúc, thế mới là điều quan trọng. Còn chúng ta, khán giả, chỉ cần tận hưởng chương trình thôi. Chuyện tình cảm của Triệu Lệ Dĩnh có thể được miêu tả như một lịch sử về sự tiến hóa của các nam thần trong làng giải trí Trung Quốc. Mỗi người theo đuổi cô đều có xuất thân và số phận riêng. Hôm nay, chúng ta hãy cùng tìm hiểu về 5 người trong số họ, xem ai đã quá chậm chân và ai thực sự chinh phục được trái tim cô. Điều đầu tiên, nói thẳng ra, là tinh thần trẻ trung của những ngày đã qua. Khi cả hai cùng diễn xuất, nguồn năng lượng hồn nhiên, ngây thơ ấy không thể nào che giấu được. Nhưng khi chương trình kết thúc, mọi người dần xa cách. Không, phải nói rằng hồi đó ai cũng còn trẻ, và chẳng ai coi trọng chuyện đó cả. Người thứ hai là một anh chàng mạnh mẽ. Trong suốt quá trình quay phim, anh ta thường gửi hoa và đồ ăn cho cô ấy vài ngày một lần. Khi đó, Triệu Lệ Dĩnh mới bắt đầu sự nghiệp diễn xuất và khá tự trọng. Trong khi anh chàng mạnh mẽ theo đuổi cô ấy một cách nhiệt tình, cô ấy lại tỏ ra lạnh nhạt. Mối quan hệ đó chỉ kéo dài chưa đầy 3 tháng. Người thứ ba nổi tiếng trong giới giải trí vì khả năng ăn nói lưu loát. Họ thường trêu chọc cô trên các chương trình truyền hình, lời nói luôn ẩn chứa ý nghĩa sâu xa. Triệu Lệ Dĩnh chỉ mỉm cười lắng nghe mà không đáp lại. Sau đó, người đó hẹn hò với người khác và cô được sống trong yên bình. Câu chuyện thứ tư là khó tin nhất. Người ta kể rằng cô ấy đã theo đuổi anh ta suốt 2 năm trời, dùng đủ mọi chiêu trò. Có lần, sau khi tan làm muộn, cô ấy thấy anh ta đang ngồi xổm bên ngoài xe nhà lưu động của mình, đợi cô ấy chỉ để nói lời chúc ngủ ngon. Câu chuyện này được lan truyền rộng rãi, nhưng cả hai phía đều chưa từng xác nhận. Ai mà biết được, người thứ năm chính là người đã gây ra sự sụp đổ của cô ấy. Vào thời điểm đó, cô ấy tập trung vào sự nghiệp trong khi anh ta muốn ổn định cuộc sống và lập gia đình. Một người thì tiến về phía trước, người kia thì lùi lại. Cuối cùng, cô ấy đã chọn con đường riêng của mình, còn anh ta lại kết hôn với người khác. Nếu có bất kỳ sự đau khổ nào, thì đó chỉ là duy nhất lần này. Mỗi khi nhắc đến tên Triệu Lệ Dĩnh, tên Trần Tiêu chắc chắn sẽ được nhắc đến trong cuộc trò chuyện. Trong giới giải trí, chỉ có một từ duy nhất để miêu tả hai người này, không thể nào quên. Không, chính xác hơn thì từ này dường như được tạo ra dành riêng cho họ. Nhìn lại những tương tác ban đầu đó, cả trên màn ảnh lẫn ngoài đời thực, chúng giống như một kịch bản được dàn dựng tỉ mỉ, nhưng thực tế không hoàn toàn như vậy. Cảm giác chân thực đó không thể giả tạo được. Một phóng viên giải trí kỳ cựu ở Thượng Hải từng kể với tôi rằng khi ông ấy theo dõi họ trên phim trường, ông ấy thấy Trần Tiêu đưa nước cho Triệu Lệ Dĩnh, động tác ấy tự nhiên như hơi thở. Khoan đã, tôi nghĩ mình quên mất năm nào rồi, khoảng năm 2013 khi họ đang quay phim Huyền thoại Lỗ Chân, sau đó họ chia tay và điều đó cũng ổn. Nhưng mỗi khi Triệu Lệ Dĩnh có động thái gì, tên của Trần Tiêu lại không thể tránh khỏi bị lôi vào cuộc trò chuyện. Bộ phim truyền hình mới đây có sự tham gia của Triệu Lệ Dĩnh đã đạt được rating cao ngất ngường. Giờ đây, những câu chuyện cũ đang được khơi lại trên mạng, mọi người đều đang tìm hiểu kỹ lưỡng về những sự kiện trong quá khứ. Có người cho rằng Trần Tiêu đã bỏ lỡ cơ hội, số khác lại nói Triệu Lệ Dĩnh quá thông minh và biết cách thăng tiến. Thực ra, cả hai điều đó đều không đúng.
Hai người họ giống như hai đường thẳng riêng biệt, giao nhau trong chốc lát rồi rẽ sang con đường riêng của mình. Một người trở thành nữ hoàng rating, còn người kia kết hôn, sinh con rồi ly hôn, nhưng hiện đang rất thành công. Hãy nói cho tôi biết, sao điều này lại không gây ra sự tiếc nuối sâu sắc? Nhưng việc sử dụng từ này quá thường xuyên đã trở thành một lối mòn. Nó giống như việc dùng nước tương trong món xào bạn cho vào mọi món ăn, và các hương vị chỉ đơn giản là hòa quyện vào nhau. Có thể nhiều người không nói ra, nhưng ai cũng biết bộ phim Huyền thoại Lữ Trân nói về cái gì. Hồi xem phim, ánh mắt của Trần Tiêu thực sự có một điều gì đó đặc biệt, không phải kiểu ánh sáng gượng ép, năng lượng trẻ trung ấy không thể giấu được, giống như một chiếc bánh bao mới hấp, không, phải nói là giống như một đôi giày thể thao phiên bản giới hạn vừa mới được khui hộp. Sự tươi trẻ ấy hiện rõ trên khuôn mặt anh. Nhìn lại bây giờ, phim truyền hình trong nước thời đó khá táo bạo, ít nhất họ cũng sẵn lòng tạo cơ hội cho người trẻ thể hiện bản thân trước ống kính. Trần Tiêu hồi đó không bị gò bó bởi nhiều khuôn mẫu, biểu cảm khuôn mặt của anh ấy như một bức tranh trống, phản chiếu bất kỳ màu sắc nào bạn vẽ lên đó. Ngày nay, nhiều diễn viên dường như được sản xuất hàng loạt, biểu cảm khuôn mặt của họ bị kiểm soát quá mức, khiến họ kém thú vị hơn. Bạn có đồng ý không? Điều làm nên sự đáng nhớ của một bộ phim truyền hình thường không phải là độ phức tạp của cốt truyện, mà là liệu các nhân vật có chân thực hay không. Ít nhất thì Trần Tiêu trong Huyền thoại Lữ Trân cũng có một khoảnh khắc ngắn ngủi thể hiện sự chân thực. Trong cảnh quay nổi tiếng từ một chương trình truyền hình thực tế, Trần Tiêu đã nói với máy quay, cô ấy đã đánh cắp trái tim tôi. Nhiều người nổi da gà khi xem cảnh đó, nhưng ẩn chứa một điều thú vị. Không, phải nói rằng trong bối cảnh chương trình truyền hình thực tế, câu nói này mang một chút tính diễn xuất, nhưng người xem lại bị thu hút bởi nó. Nếu suy nghĩ kỹ, từ đánh cắp mà anh ấy sử dụng vốn dĩ mang ý nghĩa áp đặt và chiếm hữu, hoàn toàn khác với giọng điệu nhẹ nhàng của một lời tỏ tình thông thường. Biểu cảm trên khuôn mặt anh ấy lúc đó một nụ cười trên môi, nhưng ánh mắt lại hơi lảng tránh không, thực ra khá trực tiếp. Sự tương phản này sẽ khiến bất cứ ai cũng phải dừng lại. Sau đó, đoạn clip này đã được chỉnh sửa nhiều lần thành các video do người hâm mộ tự làm, thực chất đã đi chệch khỏi bối cảnh chương trình truyền hình thực tế ban đầu và trở thành một dạng ẩn dụ, sự can đảm để đưa ra lời tỏ tình trực tiếp. Những bức ảnh được gọi là nắm tay và đôi giày đôi đều đã được những người liên quan giải thích là chiêu trò PR hoặc đơn giản chỉ là tình bạn, nhưng công chúng có một cảm nhận, hay đúng hơn là một trực giác. Hành động có thể được dàn dựng, nhưng giao tiếp bằng mắt, sự ấm áp được ghi lại bởi máy ảnh, cái nhíu môi nhẹ, những tín hiệu phi ngôn ngữ này rất khó để làm giả hoàn toàn. Giống như một món ăn hơi nguội sẽ có vị không ngon, sự tương tác tinh tế trong một bức ảnh không thể đánh lừa những người thực sự quan tâm và xem xét kỹ lưỡng nó nhiều lần. Giao tiếp bằng mắt, điều đó không thể diễn xuất được. Vì vậy, đôi khi bạn có cảm giác rằng một tuyên bố là một chuyện và một bức ảnh lại là chuyện khác, khán giả sẽ tự nhiên cân nhắc những ưu điểm và nhược điểm. Trên mạng lan truyền tin đồn rằng Trần Tiêu hiểu rõ sở thích của Triệu Lệ Dĩnh. Những hành động nhỏ nhặt anh ấy thể hiện trên các chương trình giải trí vài năm trước đều dễ dàng nhận thấy, bởi đó không phải là kiểu hành vi mà những đồng nghiệp bình thường sẽ thể hiện. Sau đó, anh ta kết hôn với người khác và rồi tin đồn về những vấn đề hôn nhân bắt đầu lan truyền. Không có bằng chứng cụ thể, nhưng cư dân mạng không thể không suy đoán. Có người nói rằng anh ta chưa thanh lọc được bộ nhớ trong nên hệ thống mới không hoạt động trơn tru. Nói theo cách của một người kỳ cựu trong ngành điện ảnh và truyền hình, cốt truyện này thậm chí còn lê thê hơn cả Thần Điêu Đại Hiệp. Phải chăng vì bạn vẫn còn người khác trong lòng nên bạn không thể duy trì cuộc hôn nhân hiện tại? Lý lẽ nghe có vẻ hợp lý, nhưng ai quan tâm đến sự thật chứ? Đối với những người hâm mộ sự kết hợp này, đây là đỉnh cao của vẻ đẹp bi tráng, nó khiến người ta đau lòng và để lại ấn tượng khó phai. Nó giống như việc nâng món thịt lợn kho 2 lần lên một tầm cao mới, nhưng cuối cùng nó chỉ là một món ăn mà thôi. Vương Tô Long, Wang Su Long hiện là gương mặt quen thuộc trên nhiều chương trình tạp kỹ âm nhạc. Không, quen thuộc vẫn chưa đủ, cậu ấy gần như là mặt mũi của các chương trình này. Sự hiện diện của cậu ấy đảm bảo rating cao, với khuôn mặt trẻ thơ và giọng hát thiên thần, cậu ấy hoàn toàn chinh phục được thị hiếu của thế hệ Gen Z. Nhưng ít ai biết anh ấy quan tâm đến Triệu Lệ Dĩnh nhiều đến mức nào. Anh ấy thực sự rất quan tâm. Hồi đó, anh ấy chưa nổi tiếng như bây giờ. Mỗi khi có sự kiện nào liên quan đến cô ấy, anh ấy đều rất chủ động. Các cuộc phỏng vấn thường xuyên hướng về cô ấy một cách khó hiểu, và anh ấy luôn tương tác với cô ấy trên Weibo. Không, phải nói rằng mức độ quan tâm mà anh ấy nhận được vượt xa so với các đồng nghiệp bình thường, nhưng chưa đến mức công khai, nó nằm ở một ranh giới mong manh. Phong thái của anh ấy hồi đó hoàn toàn khác với vẻ tự tin và điềm tĩnh trên sân khấu hiện tại. Anh ấy thận trọng nhưng đầy kỳ vọng, sự tập trung gợi nhớ đến một lập trình viên đang gỡ lỗi mắt dán chặt vào màn hình, ngón tay gõ liên tục, không chịu bỏ cuộc. Hồi đó, anh ấy thường thích bài đăng của cô ấy trên Weibo vào đêm khuya. Không, nói đêm khuya thì hơi phóng đại, thực ra anh ấy sẽ thích ngay sau khi cô ấy đăng bài. Các nền tảng mạng xã hội thời đó chưa có chức năng thông báo đã đọc nên ai cũng có thể thấy được tình cảm của anh ấy. Nhưng sự quan tâm và chăm sóc mà họ thể hiện hồi đó là chân thành.
Việc hát một bài hát dành riêng cho Triệu Lệ Dĩnh trên chương trình truyền hình là một hành động khá trực tiếp. Khi máy quay lia đến cảnh anh ấy hát, ánh mắt của anh ấy, làm sao để diễn tả nhỉ? Đó không phải là kiểu ánh mắt diễn xuất, tán tỉnh, không, đó là thứ ánh mắt không thể che giấu, đó là kiểu ánh mắt mà chỉ cần nhìn thoáng qua cũng có thể nhận ra là chẳng liên quan gì đến sân khấu. Ánh đèn sân khấu hôm đó rất chói chang, nhưng anh ấy chẳng hề bận tâm. Suốt cả buổi biểu diễn, ánh mắt anh không rời khỏi chỗ cô đang ngồi, ngay cả hơi thở của anh cũng nhẹ nhàng, dịu dàng. Cổ áo khoác của anh hơi nhăn, như thể anh chưa kịp vuốt phẳng nó sau khi vội vã đến buổi biểu diễn khác. Chi tiết này, thực ra, lại làm cho mọi thứ trở nên chân thực hơn. Trong ngành giải trí, việc làm điều gì đó đặc biệt dành cho ai đó và cố tình để máy quay ghi lại ánh nhìn của họ, thực chất mang một logic khá nguyên thủy. Nó trực tiếp, không hoa mỹ, đó là một lời tuyên bố, dùng hành động thay cho lời nói. Ánh nhìn đó giống như một chai nước ngọt vừa được lắc mạnh, những bọt khí không thể kìm nén được nữa. Nói rằng anh ấy đang diễn xuất thì không công bằng, đó có thể là sự thể hiện cảm xúc chân thật. Suy cho cùng, đôi mắt không biết nói dối, những người trong ngành thực sự có thể thấy thái độ của Triệu Lệ Dĩnh đối với người đó. Cô ấy gọi anh ta bằng những lời lẽ trìu mến, nhưng trong lòng cô ấy biết rất rõ rằng anh ta chỉ là một người em trai, một người bạn tốt, không hơn không kém. Chuyện này quá phổ biến trong ngành giải trí, một bên dốc hết sức, ánh mắt và hành động toát lên sự quyết liệt trong khi bên kia đáp lại một cách lịch sự, nhưng luôn có một lớp kính ngăn cách giữa họ. Không phải kính thông thường, mà là loại kính chống đạn trong suốt, bạn có thể nhìn thấy nó nhưng không thể chạm vào, và tất cả những gì phản hồi lại chỉ là sự lịch sự. Những người sống trong môi trường giàu tài nguyên này đều giống như những chiếc nhiệt kế sống. Họ có thể phân biệt ai chân thành và ai giả tạo chỉ bằng một bài kiểm tra. Triệu Lệ Dĩnh đã chứng kiến điều đó suốt nhiều năm. Nếu thực sự có những cảm nhận đó, cô ấy không thể giữ khoảng cách chính xác đến vậy. Có người nói người đàn ông đó không đủ chủ động, nhưng điều đó không đúng. Chủ động không phải là vấn đề là người nhận tín hiệu thậm chí còn không bật. Cho dù tín hiệu của bạn mạnh đến đâu, nếu người kia không phản hồi thì đó cũng chỉ là lãng phí năng lượng. Hơn nữa, với tính cách của Triệu Lệ Dĩnh, nếu cô ấy muốn, cô ấy đã làm điều đó một cách lặng lẽ từ lâu rồi, thay vì để lại nhiều lời bàn tán như vậy. Người hâm mộ rất thích ghép đôi các nhân vật trong phần bình luận, gần như biến cả văn phòng đăng ký kết hôn thành hiện thực. Trên thực tế, những người liên quan luôn đi ăn tối riêng với nhau theo nhóm, và sau khi quay phim xong, họ sẽ đi đường riêng, thậm chí một bức ảnh họ uống cà phê riêng cũng không thể bị rò rỉ. Sự né tránh có chủ ý này, hay đúng hơn là ý thức tự nhiên về ranh giới, thuyết phục hơn bất kỳ lời tuyên bố nào. Đôi khi tôi cảm thấy thật đáng tiếc, hai người họ đứng cạnh nhau quả thực rất dễ nhìn, nhưng đó là tất cả những gì họ có thể làm được, chỉ dễ nhìn mà thôi. Giống như một món đồ được trưng bày trong cửa sổ cửa hàng, trông nó hoàn hảo, nhưng nếu bạn thực sự với tay ra để lấy nó, bạn sẽ thấy có một tấm kính ngăn cách giữa bạn và nó, và tấm kính đó lại nhiễm điện. William Chan, nam diễn viên Hồng Kông William Chan ngày càng được công nhận tại Trung Quốc đại lục trong những năm gần đây. Anh nổi tiếng và điển trai, nhưng đó không phải là tất cả. Thực tế, anh đã hoạt động trong ngành giải trí nhiều năm, xây dựng được nền tảng vững chắc. Anh đã đóng chung với Triệu Lệ Dĩnh nhiều lần và sự hợp tác lâu dài của họ đã tạo nên một sự ăn ý tuyệt vời. Không, phải nói rằng họ cùng có lợi cho nhau, đảm bảo chất lượng công việc. William Chan có phong cách riêng khi mặc vest, luôn cài cúc áo trên cùng một vẻ ngoài hơi cổ điển, nhưng không thể phủ nhận là rất thoải mái. Thành công của William Chan tại thị trường Trung Quốc đại lục, xuất phát từ Hồng Kông, được xây dựng dựa trên sự thấu hiểu vai diễn và thái độ tận tâm trước ống kính, một con đường hoàn toàn khác so với những nghệ sĩ chỉ dựa vào sự nổi tiếng. Và đó không chỉ là do may mắn, anh sở hữu tài năng để truyền cảm hứng cho những sự hợp tác tiếp theo. Ánh mắt của William Chan dành cho Triệu Lệ Dĩnh trên chương trình truyền hình thực sự khó diễn tả bằng những từ ngữ thông thường. Anh ta có ánh mắt nhìn chằm chằm vào người đối diện, thậm chí còn cố tình làm chậm nhịp chớp mắt. Bạn có thể cảm nhận được sự mãnh liệt của hormone trong người anh ta ngay cả qua màn hình. Tôi từng nghĩ rằng các màn tương tác trong các chương trình tạp kỹ đều được dàn dựng sẵn, nhưng ánh mắt giao tiếp này, không, tôi nên nói là kiểu phối hợp ánh mắt này, hoàn toàn là ngẫu hứng. Nó không hề được tập dượt trước. Vào khoảnh khắc đó, những gì Triệu Lệ Dĩnh đang làm trở nên không quan trọng, bởi vì toàn bộ sự chú ý của máy quay đều đổ dồn vào ánh mắt ấy. Đây có phải là thứ người ta gọi là ánh mắt biểu cảm, không? Nhưng như vậy thì quá đơn giản, đó là một sự tập trung gần như mạnh mẽ, nhưng lại có một sự kiềm chế kỳ lạ. Đó là sự tập trung, đó là tình cảm sâu sắc, đó là bản năng thuần túy. Sự so sánh này nghe có vẻ hơi gượng ép, thôi kệ. Tất cả những vị khách khác đều trở thành những nhân vật phụ không đáng kể, trong khi chỉ có hai người đó đột nhiên trải qua hiện tượng cộng hưởng hấp dẫn trong quỹ đạo của họ. Có người cho rằng đó là diễn xuất, số khác lại nói đó là cảm xúc chân thật. Nhưng dù sao đi nữa, khả năng biến những gì máy quay ghi lại thành như thế này là một kỹ năng riêng biệt. Cuối cùng, hai người trở thành bạn bè, điều đó không hoàn toàn bất ngờ,
nhưng chắc chắn có điều gì đó khó giải thích. Phải nói rằng, ban đầu, chẳng ai nghĩ họ sẽ hòa thuận được. Một người thì thiếu kiên nhẫn, nói liên tục như súng máy, người kia thì chậm rãi, thong thả. Không, phải nói rằng hai người này hoàn toàn không hợp nhau, thậm chí ngồi cùng bàn ăn cũng sẽ rất gượng gạo, nhưng cuối cùng thì sao? Họ vẫn khoác tay nhau uống rượu, chỉ đơn giản là đi chơi cùng nhau. Những khách quen ở các quán rượu cũ trên phố đã chứng kiến cảnh tượng này nhiều lần, nói rằng nó giống như xem một vở kịch đường phố, cãi vã kịch liệt lúc đầu, nhưng tất cả đều được xóa tan bằng một ly rượu ở cuối. Thực ra, mối quan hệ kiểu này, theo cách nói ví von trong bếp, giống như ngọn lửa trên một chiếc bếp lò cũ, đừng thêm củi khi lửa đang bùng cháy dữ dội, hãy đợi cho đến khi lửa tàn, và bạn thậm chí có thể tìm thấy một củ khoai lang đang bốc hơi trong tro. Họ chính là củ khoai lang đó, họ cứ tiếp tục bốc hơi cho đến khi chín hoàn toàn. Có người nói đó là may mắn, nhưng có lẽ đơn giản là họ đã có sự đồng điệu về mặt tình cảm. Lee Kang-shin, cư dân mạng ví anh ấy như một hiệp sĩ dự bị trong bộ giáp sáng chói, một phép so sánh khá thực tế. Trần Tiêu là ánh trăng trắng, tình yêu lý tưởng, còn Lâm Cảnh Tân là người luôn chờ sẵn ở dưới nhà để che ô cho bạn. Không, chính xác hơn là anh ấy giống như ông chủ quán nướng mà bạn có thể tình cờ gặp nếu xuống nhà ăn khuya. Sự hiện diện của anh ấy không quá nổi bật nhưng bạn sẽ cảm thấy thiếu vắng nếu anh ấy không có mặt. Nguồn lực phim ảnh và truyền hình của Lâm Cảnh Tân không thuộc hàng top nhưng sức hút khán giả lại là một điều bí ẩn. Diễn xuất của anh ấy không lạc lõng nhưng cũng không thực sự đột phá. Anh ấy chỉ đơn giản là hoạt động trong ngành giải trí, thỉnh thoảng thêm vào vài câu thoại tiếng địa phương vùng Đông Bắc. Điều này khiến người hâm mộ thích thú. Anh chàng này khá thông minh, anh ấy biết mình giỏi ở lĩnh vực nào. Trước khi bắt đầu quay phim, công chúa điệp viên Lee Kang-shin đã thêm Chao Li-ing vào danh sách theo dõi của mình. Không, nói chính xác hơn, từ khoảnh khắc họ xuất hiện cùng nhau trên sân khấu, ánh mắt anh dành cho cô đã khác hẳn. Những tương tác trên các nền tảng mạng xã hội, lượt thích và bình luận đều ẩn chứa những ý đồ tinh tế. Ví dụ, khi cô ấy đăng tải những thước phim hậu trường, anh ấy thích gần như ngay lập tức kèm theo một bình luận tưởng chừng như bình thường, nhưng ý đồ cố ý thì ai cũng dễ dàng nhận ra với con mắt tinh tường. Thuật ngữ, cặp đôi hiện đại, nghe thật dễ thương, nhưng nói rằng tất cả chỉ là do cư dân mạng tạo ra thì không hoàn toàn đúng. Những tương tác tinh tế giữa các bên còn cuốn hút hơn cả một kịch bản. Vào một trong những ngày sinh nhật của cô ấy, anh ấy đã đăng một dòng trạng thái đúng giờ, không ghi tên cô ấy, nhưng bức ảnh kèm theo là hình ảnh những đám mây được chụp trên phim trường, những đám mây đó đỏ rực, chẳng phải nó giống với sức nóng của tin đồn này sao? Động thái này khá đơn giản, có người nói Lâm tự theo đuổi Triệu Lệ Dĩnh suốt 7 năm trời. 7 năm, một đời người có bao nhiêu chu kỳ 7 năm chứ? Lâm tự đẹp trai, nhưng miệng lưỡi thì lắm lời, hắn ta liên tục dính líu đến xì căng đan và có lẽ chưa bao giờ thực sự chiếm được trái tim của Triệu Lệ Dĩnh. Thời gian không biết nói dối, 7 năm, tương đương khoảng 2.555 ngày là đủ thời gian để một sinh viên đại học hoàn thành cả bằng cử nhân và thạc sĩ. Thế nhưng Lee Kang-shin đã không làm được điều đó. Thật ra thì khá kỳ lạ, gương mặt của Lee Kang-shin chắc chắn thuộc hàng top trong ngành giải trí. Nhưng cái miệng của anh ta, không, tôi nên nói là tính cách của anh ta, thì quá lộn xộn. Anh ta giống như một con ruồi không đầu, vò ve khắp nơi. Một số người đã tìm hiểu về đời sống tình cảm của Lâm Thành Tân, và nó khá phong phú. Những người bạn gái tin đồn của anh trải dài từ Đông Bắc Trung Quốc đến đảo Hải Nam, nhưng mỗi mối quan hệ đều kết thúc bằng những lời bàn tán nhiều hơn là hành động. Ngược lại, Triệu Lệ Dĩnh đã nỗ lực vươn lên từ những vai phụ nhỏ đến vai chính, hoàn toàn tập trung vào sự nghiệp của mình. Thành thật mà nói, hai người này trông rất đẹp đôi. Nhưng tình yêu không chỉ dựa vào ngoại hình, dù Lee Kang-shin theo đuổi cô ấy suốt bao năm, Chao Li-ing vẫn không đáp lại. Điều đó nói lên điều gì? Nó cho thấy họ không cùng đẳng cấp. Những lời đồn thổi trong giới giải trí sau một thời gian sẽ trở nên nhàm chán. Ai có thể phân biệt được đâu là sự thật, đâu là giả dối? Việc cư dân mạng thúc giục Lee Kang-shin kết hôn đã trở thành chủ đề thường xuyên được bàn tán. Phần bình luận lúc nào cũng sôi nổi, họ gần như đã chuyển cả cục dân chính đến đó rồi. Lee Kang-shin chắc chắn đang cố gắng bảo vệ bản thân, nhưng mỗi lần anh ấy nói về chuyện tình cảm trên các chương trình giải trí, anh ấy luôn có thái độ, chuyện gì đến sẽ đến. Không phải là anh ấy không có cơ hội, chỉ là thời điểm chưa thích hợp, chỉ thiếu một chút thôi. Áp lực kết hôn trong ngành giải trí không thực sự nằm ở việc kết hôn, mà là ở việc tìm kiếm lời giải thích. Người hâm mộ cần một kết thúc cho sự đầu tư cảm xúc của họ, giống như họ cần xem tập cuối của một bộ phim truyền hình. Lee Kang-shin không vội, chính khán giả mới là người vội. Ngày nay, các chủ đề về mối quan hệ đã trở thành chuyện công khai. Hàng chục nghìn người có thể theo dõi tiến trình hẹn hò của ai đó trong thời gian thực, đưa ra lời khuyên và thúc giục họ nhanh chóng tiến triển. Thành thật mà nói, điều này thậm chí còn căng thẳng hơn cả việc khách hàng thúc giục hoàn thành dự án. Phản ứng của Lin Go là gì? Cậu ta chỉ cười xòa, thỉnh thoảng buông ra vài lời châm chọc, rồi tiếp tục chơi game. Đây không phải là thiếu trách nhiệm, mà là một cơ chế phòng vệ hoàn chỉnh. Nói theo thuật ngữ chuyên môn,
đó là chiến lược phản ứng trì hoãn, giúp giảm thiểu hiệu quả áp lực từ bên ngoài. Số phận là điều bạn không thể kiểm soát bằng các công cụ quản lý dự án. Tia lửa tình yêu còn thiếu đó có thể là một cuộc gặp gỡ tình cờ, một cái nhìn, hoặc đơn giản là anh ấy đột nhiên thay đổi ý định. Nhưng cho đến lúc đó, cơ quan mai mối vẫn phải tiếp tục hoạt động. Phùng Thiệu Phong, người cuối cùng chính là người cầm giấy chứng nhận kết hôn trên tay. Vâng sau vâng, hai người gặp nhau khi đóng phim Tôn Ngộ Không 3 và sau đó Mộng Lan đã giúp họ nổi tiếng trở lại. Khi đó, Vâng sau vâng đã theo đuổi cô ấy không ngừng nghỉ và thực sự đã đưa được nữ thần được cả thế giới công nhận về nhà. Không, phải nói rằng chính sự kiên trì của anh ấy, giống như một chàng trai cứng đầu, đã giúp anh ấy cưới được Triệu Lệ Dĩnh. Vào ngày thông báo chính thức, các chủ đề thịnh hành bùng nổ. Phản ứng đầu tiên của nhiều người là về Gu Ti Nhai và Sung Minh Lần, gọi đó là chuyện cổ tích có thật. Không, phải nói là mọi người đều hy vọng đó là chuyện cổ tích có thật. Cảnh tượng còn náo nhiệt hơn cả Tết Nguyên đán. Một phóng viên giải trí đã than phiền riêng rằng điện thoại của anh ta rung liên tục cả ngày. Hôm đó, hết thông báo này đến thông báo khác, tất cả đều cùng một tin tức. Sự cuồng nhiệt giống như thêm một thìa bơ vào nồi lẩu đang sôi, nồi đã nóng rồi, giờ thì bơ cháy cả đáy nồi. Hoặc, nó giống như ném pháo vào chợ, mọi người la hét nhưng không ai hiểu họ đang la hét cái gì. Trong thời gian đó, ngay cả những người bạn thường không theo dõi ngành giải trí cũng hỏi xem đó có phải là sự thật hay không. Sau đó, có người đã lục lại những video cũ của hai người, phân tích từng khung hình, cố gắng tìm manh mối. Sự náo động này kéo dài vài ngày, cuối cùng, không ai buồn điều tra xem đó có thực sự là chuyện cổ tích hay không. Khi Phong Thiếu Phong theo đuổi Triệu Lệ Dĩnh, anh ta được cho là đã tặng cô một chiếc xe thể thao màu hồng đặt làm riêng. Cường độ của mối tình nồng cháy giữa họ quả thực hơi quá mức, anh ta gần như muốn chinh phục cả bầu trời đầy sao. Nhưng mối quan hệ đó chỉ kéo dài hơn 2 năm, cái kết đẹp như chuyện cổ tích đã không xảy ra trong thực tế. Những lần xuất hiện trước công chúng gần đây của Phân Sao Phân đã cho thấy sự suy sụp hoàn toàn. Trên khuôn mặt anh, vẻ mệt mỏi trên khuôn mặt anh không phải là do thiếu ngủ, mà giống như thể ai đó đã hút cạn hết năng lượng của anh. Khi một phóng viên dí micro vào anh để hỏi về chiếc nhẫn cưới, sự oán giận trong câu trả lời của anh gần như tràn ra qua màn hình. Còn Triệu Lệ Dĩnh thì sao? Sau khi trở lại, cô ấy vẫn vô cùng bận rộn. Có thể thấy sự mệt mỏi trên khuôn mặt cô ấy, nhưng ánh mắt lại kiên định đến đáng kinh ngạc. Không, phải nói là ánh mắt cô ấy vững chắc như sắt. Một người vẫn mắc kẹt ở cùng một chỗ, trong khi người kia đã tiến về phía trước. Đây có lẽ là hai trạng thái phổ biến nhất sau khi ly hôn. Một số người bị mắc kẹt trong cảm xúc của mình và không thể thoát ra, trong khi những người khác dồn toàn bộ năng lượng vào bước tiếp theo. Khi nói đến các mối quan hệ, địa vị xã hội và kinh tế là những chủ đề muôn thuở, nhưng sự hòa hợp thực sự nằm ở sự hòa hợp về mặt tinh thần và trí tuệ. Từ khi Triệu Lệ Dĩnh bị chỉ trích là lỗi mốt, cô ấy đã vướng vào nhiều scandal, rồi kết hôn và ly hôn cứ như thể cô ấy bị ném vào máy giặt và quay cuồng vậy. Không, giống như một nhà sản xuất có được một câu chuyện độc đáo và ép buộc phải dựng thành phim, rồi cuối cùng sản phẩm lại trở thành hit. Những bộ quần áo thời trẻ của cô ấy giờ trông vẫn lỗi mốt, nhưng dần dần trở nên bắt mắt hơn. Đây có lẽ là điều người ta gọi là phép màu xảy ra nhờ một phương pháp đơn giản, tỉ mỉ. Tình trạng hiện tại của cô ấy giống như một hòn đá được dòng sông bào mòn nhiều lần, những cạnh sắc đã được làm nhẵn, nhưng kết cấu bên dưới lại rõ ràng hơn. Mọi người trong ngành đều đã chứng kiến toàn bộ quá trình này. Những gì cô ấy nói trong cuộc phỏng vấn đó giờ đây nghe có vẻ như chỉ là một lời chú thích. Thay vì chờ đợi ai đó che ô cho mình, hãy tự mình tạo nên cơn bão. 10 năm trước, thái độ này có lẽ sẽ bị coi là kiêu ngạo và thiếu hiểu biết. Nhưng giờ đây, cô ấy đang ở vị trí mà không cần ai che ô cho mình nữa. Không phải là cô ấy từ chối mọi lòng tốt. Khi bạn đạt đến một giai đoạn nhất định trong cuộc đời, bạn nhận ra rằng hoàng tử chỉ là chuyện cổ tích dành cho trẻ con. Trong thế giới thực, việc tự quản lý công việc của mình đã đủ bận rộn rồi. Cô ấy chọn cách đánh đổi những ảo tưởng lãng mạn đó để nắm quyền kiểm soát thực tế. Ít nhất cô ấy sẽ không phải hoảng loạn vào những ngày mưa. Trong số 5 vị thần nam này, ai trông thuyết phục nhất khi đứng cạnh Triệu Lệ Dĩnh? Thành thật mà nói, chính câu hỏi này cũng khá thú vị. Tiêu chuẩn nội tại của mỗi người đánh giá mọi thứ hoàn toàn khác nhau.